Rồi, xin chào mừng mọi người đã trở kênh YouTube của mình ha. Kênh YouTube về các ngành điện tử. Mình chia sẻ cho các bạn những gì về liên quan đến ngành điện tử như mình đã học cái ngành của mình. Và kênh này là kênh điện tử và tự động hóa. Thì hôm nay mình sẽ chia sẻ các bạn một cái mạch cũng ứng dụng nhiều trong cái thực tế. Nói nó ứng dụng nhiều thì cũng ứng dụng cũng không nhiều, nhưng mà do cái này là mình suy nghĩ ra cái này nên là người ta cũng ít ứng dụng, nhưng mà mình có ứng dụng cho cái motor thì được. Thì mạch này là mình mới suy nghĩ mà mình làm ra. Đây là cái mạch này gồm gơ le thời gian nè, đó. Thì vậy mình nói về cái mạch này và chút xíu nữa mình quay vô trong cho bạn xem. Giờ mình nói tóm tắt về cái mạch này nó hoạt động nha các bạn. Thì cái mạch này là cái mạch như thế này nè. Mình đang làm một cái toilet và mình không xài cái kiểu như mọi người đang xài, là cái kiểu là cái bồn để xả cầu á, là các bạn nhấn nút cơ á, là khi bạn nhấn nút cơ xuống á là cái gòn á nó hở ra và nguyên cái hố nước trong cái bồn á nó sẽ đổ xuống cầu của mình, nó sẽ dội. Thì nó chạy trên nào hết cái bình đó, đợi cái thời gian cái gòn đó nó đậy từ từ lại. Còn bây giờ là mình không có nhấn nút cơ đó nữa, và cầu của mình là mình làm cầu trệt. Thì mình làm cái kiểu là mình nhấn bằng nút nhấn bằng điện. Thì khi mình cái nguyên lý nó như thế này nè, là khi mình nhấn nút, khi mình đi xong rồi mình nhấn nút xong thì một cái gơ le điện từ nó sẽ nhả ra. Thì lúc nào nước trong đường ống là mình phải duy trì đường ống là áp suất và cao không áp suất phải 1 mấy bar, thì mày phải duy trì cái áp suất đó mới được. Thì khi mình nhấn nút một cái thì cái van điện từ nó mở ra. Van điện từ là thường đóng, van điện từ sẽ mở ra, buông nút nhấn nút là buông ra, như cái kiểu nhấn nút kia đó, nhấn là buông, thì van điện từ nó sẽ mở ra cho nước đi qua. Thì trong cái thời gian nước đi qua mình cài bao nhiêu giây á thì van điện từ sẽ đóng lại. Còn mình muốn nữa thì mình nhấn nút tiếp. Cái mạch mình là làm việc chi vậy? Thì mạch làm việc mình cần cái nút nhấn gơ le trung gian, rồi cái timer on delay và một cái van điện từ. Thì mình chưa có mua van điện từ về, thì ở đây mình lấy van điện từ, mình lấy một cái contactor loại nhỏ để mình thay thế cho nó. Thôi bây giờ thì mình vô cái mạch và mình nói về cái mạch cho các bạn xem nha các bạn. Rồi đây chính là cái sơ đồ mạch của cái mạch điều khiển cái van nha các bạn. Thì cái van điện từ á, do mình chưa có mua về nên là mình thay thế bằng cái contactor loại nhỏ nè. Đây thì contactor này mình cũng làm theo kiểu là cấp nguồn vô cái cuộn dây này, cuộn dây 220V. Thì cái van điện từ nó cũng có cái cuộn dây 220V, thì mình cấp nguồn vô. Mình tượng trưng cho cái contactor này là một cái van điện từ. Contactor này mình tháo ở trong máy giặt ra nè, đó, contactor loại nhỏ, có cái bông đèn led nè. Khi mà cuộn hút có điện đó, bóng đèn nhỏ này sẽ sáng lên. Rồi mình chỉ cấp nguồn cho nó, mình đặt chân cho cái van điện từ nha các bạn. Rồi đây là cái gơ le thời gian. Gơ le thời gian này T-on. Thì các bạn cấp nguồn cho nó sau một thời gian mình cài đặt. Ở đây là min nè, min có nghĩa là tính bằng phút, thì 6 phút là lớn nhất, có nghĩa là cài được 6 phút, tối đa 6 phút. Thì 01 nè là 1 phút, thì ngay cái mắt này là 30 giây, thì mình để trong khoảng này là cỡ 10 giây, mười mấy giây nè, đó. Thì sau một thời gian mình cài đặt
thì cách tiếp điểm nó sẽ thay đổi trạng thái là thường thường đóng mở chậm thì nó sẽ mở ra sau thời gian mình cài đặt, và thường mở đóng chậm sau thời gian thì nó cũng đóng lại, là cái địa điểm có trì hoãn đó. Còn đây chính là cái relay trung gian, đây chính là cái relay trung gian. Rồi mình lấy cái mạch sơ đồ vẽ mình cho các bạn xem cho thấy dễ. Đây nè, đây là cái sơ đồ mạch vẽ nè, nó sơ đồ mạch của này là giống cái này đây. Thì EG nè, EG này mình thay thế bằng cái EG là cái quanh điện từ đó, là relay điện từ nè, thay thế bằng EG. Chính EG là chính là này, còn TON là này, còn K là cái này. Đây các bạn nhìn sơ đồ dễ hơn. Đây là cái nút nhấn nha các bạn, đây là cái nút nhấn. Rồi nút nhấn có hai đầu ga nè, nút nhấn là sẽ tiếp điểm thường mở. Đây là khi các bạn nhấn nút vô thì cuộn K là có điện, và cuộn K có điện thì cuộn K tiếp điểm thường mở của K đóng lại. Duy trì, để duy trì cho mình thả cái nút nhấn này ra. Và ở đây là tiếp điểm thường đóng của trì hoãn của TON, tiếp điểm thường đóng mở chậm nha, mở chậm. Rồi ở đây thì khi K có điện thì K nó sẽ cấp cho thằng timer và cấp cho cái qua điện từ. Rồi cái này chèm áp thôi. Thì sau thời gian TON nó cài đặt thì tiếp điểm thường đóng mở chậm của TON nó mở ra, làm K mất điện. K mất điện thì mở ra, cuộn hút K mất điện hết thì trở lại trạng thái bình thường. Khi nào mình cần thì mình nhấn nút nhấn tiếp. Thì cái mạch này nó làm việc đó là khi mình cần xả toilet thì mình nhấn nút buông ra, thì cái van điện từ này nó xả nước vô bồn, xả nước dội. Sau thời gian mình cài cỡ 5-10 giây gì á thì tự động cái này mở ra, và K mất điện thì mở ra thì cái TON nó mất, thì là nó xả được trong khoảng thời gian mình cài đặt bao nhiêu giây nè. Rồi đó chính là cái mạch. Thì sơ đồ đấu dây thì nó là gì? Đây là cái nút nhấn nè, thì các bạn nhìn cái sơ đồ này thì mình lắp nè ra hết trơn rồi nè các bạn. Thì ở đây mình cài cái núm này là khoảng 10 giây. Thì bây giờ mình sẽ ra cái chu ghim nè, ra cái ổ điện. Thì bây giờ mình sẽ ghim điện và các bạn cho các bạn xem. Đây mình sẽ đã ghim điện. Thì bây giờ mình nhấn nút nè, các bạn nói lại nè, mình nhấn nút thì K của điện thì K của điện thì TON và EG đều có điện. Sau thời gian thì TON mở ra thì tất cả cái này mở hết, mất điện hết. Đây cái lý làm gì? Thì ở đây mình cài khoảng 10 giây. Thì khi mà giờ mình nhấn nút này thì ba này đều có điện hết. Sau thời gian thì TON nó mở ra thì mấy này mất điện hết. Giờ mình nhấn nha bạn. Đây nút nhấn này, mình nhấn nè. Đây ngay cạch nè, sau thời gian mình cài đặt nè. Đó, đây bên này cuộn K này cũng có điện luôn, các bạn thấy đèn mờ mờ nè. Đó. Rồi sau thời gian cài đặt thì nó cũng mất điện. Nhấn lại nè, đều có điện hết nè. Ở đây cũng đèn đỏ nó sáng là on nè, thấy không? Đó, rồi đây trung gian nó cũng có điện luôn. Sau thời gian nè, ngắt nè. Rồi bây giờ mình dặn về cái chuẩn là thấp nhất nè, ở 5 giây thôi, 3-4 giây thôi thì nó nhanh hơn. Đây không, này rất là nhanh, mình cài nhanh lên chút nè. Đó, mình cài lên số 1 này là 1 phút rất là lâu, còn đây là 30 giây nè, ngay cái chuẩn giữa này các bạn xem, 30 giây rất là lâu. Thì mình muốn nước mình dội sạch á thì mình cài lâu cỡ 30 giây thì nó dội rất là lâu. Cái này mình có thể điều chỉnh được nha, rất là hiện đại. Cái hiện đại hơn cái bồn cầu kia của mình là mình để dội hết cái nước ở trong cái bồn đó, trong cái bồn cầu sau á, thì cái số đó là mình cố định rồi, nó không chính xác, nó cố định rồi, nó không có được rộng rãi, nó không đa năng như cái này mình muốn xả bao lâu là mình chỉnh cái núm này. Rồi rất là hiện đại nha các bạn.
30 giây đã xong rồi đó. Cài cho 10 giây nè. Nhấn nút và buông ra. Qua điện từ của điện nè, đang xả nước nè, đang xả nước thời gian nè, thời gian thì đó, đóng qua lại. Qua điện từ là nó là thường đóng, thì mình cấp điện cho nó là nó sẽ mở, nước có đi qua thì hết điện rồi nó sẽ trả lại thường đóng. Thì mình cấp điện này có điện nghe bà. Rồi đây chính là cái mạch mình điều khiển đó cho các bạn xem đây. Đây các bạn xem cái mặt nha các bạn. Đây, có cái sơ đồ luôn nè. Rồi cảm ơn các bạn đã xem video của mình nha. Hẹn gặp lại các bạn trong video tiếp theo của mình nha các bạn. Rồi xin chào các bạn.